Wow, ở đằng này có gì đó này các em ơi. Ta sẽ cùng lại gần đây xem nào. Xem nào. Wow, đây có rất là nhiều các cái chiếc xe đồ chơi này các em này. Có cả một chiếc xe nó bị hỏng này. Tôi sẽ cùng nhặt cái chiếc xe này vào giỏ các em nha. Đầu tiên, wow, hình như đây là một chiếc xe san ủi các em ạ. Chiếc xe này nó bị dính rất là nhiều bùn đất. Ta sẽ nhặt hết các cái chiếc xe này vào nha. Rất là nhiều xe các bạn. Đây hình như là một chiếc xe cứu hộ này. Cho vào giỏ đi. Đây không biết là chiếc xe gì luôn. Đây hình như là một bạn chó cứu hộ các em nhé. Xe cần cẩu này. Ý, đây là một chiếc xe trộn bê tông các em ạ. Xe này nó đang bị hỏng này. Ta sẽ nhặt hết vào đây nha. Bánh xe này. Đấy. Rất là nhiều bánh xe nha. Wow, biết là một chiếc xe gì đây. Ta sẽ nhặt hết vào nào. Robot này. Một chiếc xe có cái thùng này. Không biết là xe gì luôn. Xe nâng này. Đây hình như là một bạn máy bay các em ạ. Rồi, ta sẽ cùng mang các món đồ chơi này đi làm sạch chúng nhá. Cùng đi ra đằng này xem có nước không nào. À đây rồi. Ở đây có một số nước rất là sạch này. Đi để đây nào. Ta sẽ cùng làm sạch các món đồ chơi này nhá. Đầu tiên nào. Wow, một chiếc xe môi trường này. Rất là mới đấy. Cho xuống đây đi. Tiếp tục nào. Đây không biết là gì đây. Wow, đây là một bạn robot biến hình các em ạ. Bạn này chính là bạn xe cứu hỏa biến hình thành robot đấy. Đồ chơi theo phim hoạt hình nha. Bạn này là một bạn robot biến hình trở thành một chiếc máy bay này. Đấy, cho xuống đây nào. Xe cứu thương này. Xe nâng này. Tiếp tục nào. Wow, một bạn xe buýt tay giò này. Cho ra đây đi. Xe cảnh sát nha. Một chiếc xe cứu hỏa này. Một chiếc xe san ủi đất này. Tiếp theo nào. Wow, đây là một chiếc xe cứu hộ các em nhé. Xe cứu hộ màu vàng này. Tiếp tục nào. Xe cần cẩu này. Chiếc xe cần cẩu màu đỏ. Một bạn chó cứu hộ này. Cuối cùng đó là một chiếc xe trộn bê tông. Ta sẽ làm sạch cái xe này nha. Đó, chiếc xe trộn bê tông chúng ta sẽ rửa các cái chiếc bánh xe này và sẽ sửa chữa chiếc xe này nha. Đó, phần bánh xe này. Tiên chúng ta sẽ lắp phần bánh xe này. Yeah. Lắp bánh trước cho xe này. Ok. Tiếp tục ta sẽ lắp phần bánh sau nha. Bánh sau này. Rồi, sẽ rửa lại nào. Ok, như vậy là đã hoàn thành được chiếc xe trộn bê tông rồi nha. Ta đã sửa được chiếc xe trộn bê tông này rồi.
Đây nào. Wow, như em thấy này, hôm nay ta đã tìm được rất là nhiều món đồ chơi và đã sửa được một chiếc xe trộn bê tông rất là đẹp rồi nha. Tôi sẽ cùng mang các món đồ chơi này về các em nha. Xin chào các em.